Chào các bạn, đây là bản móng băng. Mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cái quy trình giải thép móng băng. Đây là móng băng thì người ta tiêu chuẩn người ta làm là từ 90 đến 1m2 nha các bác nhé. Từ 90 đến 1m2 mà thép thì là đi phi 12 theo tiêu chuẩn Việt Nam đấy. Thì là mình sẽ đi cái lớp dưới trước, lớp ngắn trước, và phải kê thép là mình phải dùng cái con kê bê tông nhé, các bác không nên dùng bằng gạch thì nó ẩm thấp, sẽ ngấm nước vào hòn gạch đấy, nó sẽ han sắt. Các bác dùng cái con kê bê tông mua trên thị trường đấy, có loại cao loại thấp, thì loại thấp nhất thì là cũng phải 2,5 phân. Thì các bác kê loại cao đấy. Cái bản móng băng này các bác phải đổ bê tông nót. Khi mình đổ bê tông nót thì nó cái bẩn tạp chất ổn định được cái mặt bằng, nó không bẩn vào sắt thép, mà khi đổ nó không mất nước xi măng. Cái lớp dưới là mình đi phi 12, cái lớp trên thì lớp dưới đi phi 12 là A 150, nếu có điều kiện là 150, còn không thì các bác đi từ A 200 đủ nổi, nhưng không được quá 200. Cái lớp trên thì các bác là cái lớp dưới là chịu lực, lớp trên này là thép cấu tạo, thì các bác tiết kiệm các bác đi phi 10 cũng được. Còn có điều kiện thì các bác đi phi 12, chứ bình thường ra nó cấu tạo thì các bác đi phi 10 là đi A20 nhé. Còn nếu mà không có điều kiện thì mình có thể đi thưa hơn, nhưng mà không được quá 30, A30. Ở đây là khoảng cách giữa các cái thanh với nhau đấy. Còn cái móng băng này thì cái ở giữa thì mình không cần phải bẻ mỏ cũng được. Có điều kiện mình bẻ mỏ được cái ở trục giữa này, móng cân đấy, các bác bẻ mỏ được thì tốt, không thì không bẻ thì cũng được, bởi vì nó móng cân. Còn cái móng biên thì các bác tùy thuộc vào cái bề mặt của dầm nhé. Ví dụ cái neo là từ 30 đến 40 D, ví dụ như cái thanh thép 10 thì các bác cũng phải cái thanh thép 10, ví dụ như cái bản móng của mình là mình cái mặt của cái hộp thép dầm đấy, mặt trên nên mà được 30 thì là mình không bẻ cũng được đấy, 30 40 D đấy. Còn nếu mà mình không gọi là cái gối, cái dầm đấy là nó không được 30 D 40 D thì mình sẽ phải bẻ mỏ neo đấy. Ví dụ như sắt phi 12 chẳng hạn, mà cái bản móng băng ấy chỉ được có 30 thì là phi 12, ví dụ phi 12 là 30 D là thành 36 phân đấy, 36 phân, mà cái bản kia mới được có 30 thì thiếu 6 phân nữa, thì các bác sẽ phải bẻ thêm 5 6 phân nữa để đủ neo là 30 D đấy. Neo là 30 D nó là như thế. Còn bây giờ người ta thường người ta làm bằng thép 10, thép 12, thép 10 ít nào, tùy theo công trình cỡ nhỏ thế nào, chứ còn công trình lớn chuẩn người ta làm từ phi 12 trở lên. Đây là quy trình đan thép dầm, thì mình sẽ đi 3 cây trên phi 16, phi 18. Thép dầm thì là mình đi sắt dọc là mà đi phi 18 trở lên nhé, 18 đến 22, 3 cây trên và 3 dưới, giữa là kẹp sườn. Như trong hình đây thì là người ta vẽ như thế, chứ thực tế thì cũng không cần thiết phải đi phi to quá, bởi vì đây là chỉ cái thép chống phình ổn định đai thôi. Các bác đi 12 và cái phải có đai nhé, đai cách 5-60 phân một cái. Không đổ thì không được, cái bê tông đầm mạnh nó phình ra.
Hệ thống phanh này thì khuyến cáo là người ta khuyến cáo là đi từ dầm 700 trở lên, nhưng từ dầm 700 trở lên người ta sẽ đi chống phình. Còn nhiều gia chủ người ta có điều kiện, người ta yêu cầu thì mình tầm độ dầm 600 chẳng hạn, người ta yêu cầu thì mình cũng cho vào. Đấy, theo yêu cầu của người ta, cái tiêu chuẩn là người ta quy định từ dầm 700 trở lên. Cái khoảng cách của xác định làm móng lên như thế này thì là tại sao người ta lại xác định được cái chiều cao của dầm và chiều rộng của dầm. Đấy. Chiều cao của dầm người ta căn cứ vào đâu là người ta lập ra cái chiều cao. Ví dụ như cái chiều cao của dầm là 500 này, 600, 700, người ta căn cứ vào đâu vậy? Thì là người ta căn cứ vào cái khoảng, ví dụ trong cái ngôi nhà này có cái khoảng dầm là theo thiết kế là 6 mét này, 5 mét này, 4 mét này. Đấy, ví dụ thế thì người ta sẽ lấy cái khoảng dầm mà cao nhất, dài nhất, ví dụ như là khoảng 5 mét, 6 mét, 4 mét, người ta lấy cái khoảng dài nhất là 6 mét. Thì cái đai dầm người ta sẽ tính chiều cao của dầm người ta sẽ tính bằng 1/10 của cái khoảng dầm cao dài nhất đấy. Ví dụ như cái dầm, cái khoảng đấy là 6 mét thì bằng 1/10 là 60 phân, thì người ta sẽ được cái chiều cao của cái dầm là 60 phân. Đấy. Cái chiều rộng của bản mặt dầm thì chiều rộng của mặt dầm thì người ta sẽ căn cứ vào đâu? Người ta sẽ căn cứ vào cái, thì người ta sẽ lấy công thức là chiều cao của bản dầm chia 2. Ví dụ như là cái chiều cao của dầm là 600. Đấy. Thì là chia 2 thì là cái mặt dầm sẽ là 300. Đấy. Ví dụ dầm 500 chia 2 thì là được bao nhiêu? Được 25. Đấy. Chiều cao người ta lấy theo cái như thế. Chiều cao chiều rộng người ta lấy như vậy. Và cái lớp ngang, dầm ngang sẽ gác lên dầm chính. Dầm ngang gác lên chính mà sát cổ dầm là tầm độ 1 mét là các bác đi đai mau rồi. Sát 1 mét là mình sẽ đi đai mau. Sát mép đoạn gối ấy, gối cái cột, hoặc là gối giữa cột và cái đầu dầm đấy, mình sẽ đi mau đoạn đấy, bởi đoạn đấy nó chịu lực nó lớn. Còn nối thép thì các bác, cái móng này là móng băng và móng bè nhé, nó nối sắt, nó dầm lật ngược, nó nối ngược với sàn. Nếu mình không nắm được là nối sai kỹ thuật. Đấy, các bác thấy là nếu mà nối sắt thì nó là dầm lật ngược, mình nối cái ngược hẳn với sàn đấy. Sàn nối thế nào thì dưới này là nối ngược. Ví dụ như là móng băng này nó nực, nó ép hai đầu cột xuống mạnh thì cái dầm này nó có đẩy vào ở giữa lên. Đấy, thì cái lớp trên thì lại là cái lớp chịu lực. Đấy, thì ta nối, ta sẽ không được nối vào cái lớp trên, không được nối vào đoạn giữa của lớp trên. Mình có thể nối lệch ra khỏi cái mép dầm, chỗ 1 mét khỏi dầm là mình nối. Đoạn đấy là môm men, cái đoạn đấy là chịu lực là quả lớp trên lớp dưới đều nhỏ. Còn lớp dưới thì các bác cũng phải son e cây đi.
thép đấy ra, cái lớp dưới mình nối ở giữa để so le đi, và không được nối quá 50% hàm lượng thép. Thì chương trình của mình cũng đến lúc phải nói lời tạm biệt. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo.